Trong phần 1 này chúng ta sẽ tìm hiểu cách tạo vòng tròn bậc 5. Trước tiên, hãy nhìn vào âm giai đô trưởng gồm các nốt và các bậc được đánh số như sau. Trong đó, đô bậc 1, son bậc 5, fa bậc 4, ta nói son và fa lần lượt là bậc 5 và bậc 4 của đô. Tiếp theo chúng ta sẽ viết các bậc 5 lên vòng tròn theo chu kỳ đồng hồ. Chú ý rằng bậc 5 của son là rê, bậc 5 của rê là la, bậc 5 của la là mi, bậc 5 của mi là si. Tương tự ta tính cho các bậc 5 tiếp theo. Nào, bây giờ chúng ta sẽ viết các bậc 4 theo chiều ngược chiều kim đồng hồ. Chú ý rằng bậc 4 của fa là si dáng, bậc 4 của si dáng là mi dáng, bậc 4 của mi dáng là la dáng, bậc 4 của la dáng là rê dáng, và cuối cùng bậc 4 của rê dáng là son dáng. Các bạn chú ý các ký tự Việt hóa này tượng trưng cho âm giai trưởng hoặc các hợp âm trưởng. Như vậy chúng ta đã xây dựng xong vòng tròn bậc 5 theo chiều kim đồng hồ hoặc vòng tròn bậc 4 theo chiều ngược chiều kim đồng hồ của âm giai trưởng. Thông thường thì người ta gọi là vòng tròn bậc 5. Tiếp theo chúng ta sẽ xây dựng vòng tròn bậc 5 cho các âm giai thứ và hợp âm thứ. Trước tiên các bạn hãy nhìn vào âm giai la thứ. Ta thấy mi là bậc 5 của la, rê là bậc 4 của la. Bây giờ ta sẽ viết các bậc 5 lên vòng tròn theo chiều kim đồng hồ. Chú ý rằng bậc 5 của mi là si, bậc 5 của si là fa thăng, bậc 5 của fa thăng là đô thăng, bậc 5 của đô thăng là son thăng, bậc 5 của son thăng là rê thăng, bậc 5 của rê thăng là la thăng. Nào, bây giờ chúng ta sẽ viết các bậc 4 lên vòng tròn theo chiều ngược chiều kim đồng hồ. Chú ý rằng bậc 4 của rê là son, bậc 4 của son là đô, bậc 4 của đô là fa, và bậc 4 của fa là si dáng. Cuối cùng bậc 4 của si dáng là mi dáng. Như vậy chúng ta đã xây dựng xong vòng tròn bậc 5 theo chiều kim đồng hồ hoặc vòng tròn bậc 4 theo chiều ngược chiều kim đồng hồ của âm giai thứ hay hợp âm thứ. Bây giờ các bạn hãy nhìn lại tổng thể vòng tròn bậc 5 của hợp âm trưởng và hợp âm thứ. Từ vòng tròn bậc 5 này thì cũng giúp chúng ta ghi nhớ được các cái dấu hóa thăng dáng cho một cái âm giai trưởng hoặc âm giai thứ. Ví dụ trong âm giai đô trưởng hoặc la thứ tự nhiên thì sẽ không có thăng dáng. Tiếp theo theo chiều kim đồng hồ thì đến âm giai son trưởng hoặc mi thứ sẽ có một dấu thăng. Tiếp theo trong âm giai rê trưởng hoặc si thứ sẽ có 2 dấu thăng. Trong âm giai la trưởng hoặc fa thăng thứ sẽ có 3 dấu thăng. Trong âm giai mi trưởng hoặc đô thăng thứ sẽ có 4 dấu thăng. Trong âm giai si trưởng hoặc son thăng thứ sẽ có 5 dấu thăng. Trong âm giai fa thăng trưởng hoặc rê thăng thứ sẽ có 6 dấu thăng. Và cuối cùng là trong âm giai đô thăng trưởng hoặc la thăng thứ sẽ có 7 dấu thăng. Như vậy theo chiều kim đồng hồ chúng ta sẽ thấy được các dấu thăng tăng dần. Bây giờ chúng ta để ý theo ngược chiều kim đồng hồ thì sao? Thì trong âm giai fa trưởng hoặc rê thứ sẽ có một dấu dáng. Tiếp theo trong âm giai si dáng trưởng hoặc son thứ sẽ có 2 dấu dáng. Trong âm giai mi dáng trưởng hoặc đô thứ sẽ có 3 dấu dáng. Và trong âm giai la dáng trưởng hoặc fa thứ sẽ có 4 dấu dáng. Trong âm giai rê dáng trưởng hoặc si dáng thứ sẽ có 5 dấu dáng. Và cuối cùng trong âm giai son dáng trưởng hoặc mi dáng thứ sẽ có 6 dấu dáng. Như vậy thì theo ngược chiều kim đồng hồ thì ta thấy rằng là cái số dấu dáng nó cũng tăng dần. Cuối cùng các bạn có thể nhìn bức tranh tổng thể cho vòng tròn bậc 5 như sau. Trong phần 2 này chúng ta sẽ tìm hiểu các cái ứng dụng của vòng tròn bậc 5 này.
Ứng dụng thứ nhất đó là sự di chuyển của node space. Vòng tròn bậc 5 này thường được sử dụng cho chuyển động của các node space mạnh mẽ. Do đó dẫn đến một số tiến triển tạo ra các hợp âm tuyệt vời. Một cái chuyển động của cái node space phổ biến đó là lên quãng 5 hoặc xuống quãng 4. Bây giờ xin mời các bạn theo dõi ví dụ sau. Trong ví dụ này thì nốt bass nó di chuyển lên quãng 5 từ đô lên son, từ rê lên la và từ mi lên si. Bây giờ thêm một ít giai điệu của guitar và piano. Như vậy chúng ta đã tạo ra một tiết tấu khá thú vị phải không ạ? Tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu cái ứng dụng thứ hai của vòng tròn bậc 5, đó là sự giải kết hoàn hảo. Được hiểu đơn giản đó là việc sử dụng hợp âm bậc 5 trước khi trở về hợp âm chủ bậc 1. Ví dụ các bạn muốn trở về hợp âm đô trưởng thì các bạn có thể sử dụng hợp âm bậc 5 của đô trưởng, đó là son trưởng. Ứng dụng thứ ba muốn chia sẻ với các bạn đó là sự thay đổi tông. Ví dụ khi các bạn đang chơi ở tông đô trưởng và các bạn muốn thay đổi đến tông mới si giáng trưởng thì các bạn có thể di chuyển các hợp âm theo sơ đồ sau. Trong đó pha trưởng là bậc 4 của đô và là bậc 5 của si giáng trưởng.